Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm bánh cuốn hay là bánh ướt rất là đơn giản. Mình không cần phải làm cái nồi trắng bánh mà mình vẫn làm ra được những miếng bánh ướt hay là bánh cuốn mỏng, dai, ngon lắm. Và mình làm không cần phải mất nhiều thời gian. Thì trong video Diễm cũng chia sẻ cái cách ăn bánh cuốn tôm của người Hoa đó. Thì mình thích ha. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm hai món này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị trước thì Diễm sẽ cân vào đây 100g bột gạo tẻ hay mình còn gọi là tinh bột gạo. Nếu mà mình sử dụng bột gạo thường cũng được, nhưng mà bột gạo thường thì mình nên ăn liền, mình để lâu nó sẽ bị cứng nha. Tiếp theo là 30g tinh bột năng, 10g tinh bột mì. Còn nếu mà mình không có tinh bột mì thì mình dùng tinh bột bắp. Diễm lưu ý là tinh bột mì chứ không phải bột mì nha. Ở Việt Nam tinh bột mì còn gọi là bột tàn mì. Diễm cho vào 1/5 muỗng cà phê muối, 350ml nước ha. Nước này không nóng cũng không lạnh, mình cân 350g cũng được. Mình khuấy lên cho bột tan đều và mình để cho bột nghỉ 30 phút là mình có thể mang đi mình tráng bánh được. Bây giờ Diễm đi làm cái phần nước sốt để mình ăn cái món bánh cuốn kiểu của người Hoa nha. Đầu tiên là 1 muỗng canh đường thì Diễm cân được 15g. 1 muỗng cà phê bột niêm gà thì Diễm cân được 4g. 1 muỗng canh nước tương, cái này nước tương lạc là 15g. 1 muỗng canh hắc xì dầu là nước tương đen cũng là 15g. 1 muỗng canh dầu hào thì cũng 15g. Và 150ml nước ha. Rồi Diễm cho vào 1/4 muỗng cà phê tiêu. Nếu mà mình thích ăn cay nhiều hơn thì mình cho nhiều nhưng mà đừng có nên cho nhiều quá thì cái nước sốt mình nhìn nó không có đẹp. Mình khuấy lên cho tan. Rồi bây giờ mình bắt một cái nồi nhỏ lên bếp Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu. Tiếp theo thì Diễm có 50g củ hành tây thì khoảng nửa củ mình cắt nhỏ nhỏ tí xíu ha. 10g gừng thì Diễm bỏ cái vỏ nó đi rồi mình cắt ra thành từng lát. Ở đây Diễm có 2 cái rễ ngò thì tùy mình nếu mình không có thì mình không cho cũng được. Rồi Diễm có 20g đầu hành trắng mình cho vào đây luôn. Bật lửa lên thì mình xào cho những cái nguyên liệu này nó thơm, thiệt là thơm luôn nha. Diễm để cái lửa trung bình. Nếu mà mình không thích cái mùi gừng thì mình không cho cũng được. Tại Victor nhà Diễm cho gừng vô thì ảnh lại không thích bằng. Khi mà mình thấy những cái nguyên liệu này nó thơm rồi thì mình cho cái hỗn hợp nước sốt vào và mình nấu ở cái lửa nhỏ trong vòng 5 phút ha. Sau 5 phút thì mình quay lại, mình đảo lên tí xíu và mình cho dầu mè vào. Dầu mè thì mình không có nên cho lúc đầu, tại Diễm thấy cho lúc sau mình tắt bếp thì cái dầu nó còn giữ được cái mùi thơm. Thì Diễm cho vào 1/2 muỗng canh ha. Mình khuấy đều lên một lần nữa và mình nhắc khỏi bếp. Sau đó mình lấy một cái rây mình bỏ cái phần xác này đi ha. Cái phần xác này thì mình dùng đũa hay dùng muỗng cũng được, mình ép cho cái nước nó ra, tại vì cái nước nó rất là ngọt. Vậy là mình đã xong cái phần nước sốt rồi. Bây giờ Diễm đi chuẩn bị cái nhân tôm. Thì Diễm có 200g tôm này là Diễm đã lột vỏ ha. Nếu mà có đường chỉ đen thì mình lấy ra cho nó sạch. Mình cho vào một cái chảo to to. Diễm có 20g gừng này thì Diễm cũng gọt vỏ và Diễm cắt ra thành từng lát. Và 20g hành lá cái này cọng xanh hay cọng trắng đều được. Mình cho vào, mình bật cái lửa lên thiệt là lớn luôn. Và mình giống như mình rang nó chứ không phải là mình nấu nha. Mình rang khi mà mình thấy cái tôm nó vừa chín tái là mình nhắc khỏi bếp được. Tại vì nó sẽ tiếp tục nó chín thêm nữa đó. Thì khoảng 1 tới 2 phút Diễm sẽ sử dụng cái xửng hấp để Diễm tráng bánh. Thì Diễm có cái xửng hấp tre này, cái đường kính của nó là 28cm ha. Mình sử dụng xửng hấp nhôm vẫn được, không sao hết. Mình chuẩn bị 2 cái dĩa nha. Thì 2 cái dĩa này Diễm mua IKEA ha. Thì mình nên chọn cái dĩa nào mà nó bằng phẳng. Và nói chung là dĩa mà làm bằng sứ là được. Mình canh cái dĩa làm sao mà lúc mà mình cho vào cái xửng hấp thì nó chừa được những cái khoảng trống để cái hơi nước nó bốc lên, nó giúp cái bánh mình nó chín dễ hơn. Mình cho cái xửng lên bếp thì mình để làm sao cho nó ngay ngắn ha. Tại vì nếu mà nó bị nghiêng thì cái bánh của mình nó sẽ bị chỗ mỏng, chỗ dày. Mình bắt bếp lên thì mình nấu cho cái nước này nó sôi. Bột khi mà mình đổ bánh thì mình nhớ khuấy lên cho thiệt là đều. Khi mà nước sôi rồi thì mình cho cái dĩa vào trong cái xửng hấp. Và mình khuấy bột lên và mình tráng bánh. Thì Diễm múc cái muỗng này, cái bột là 30ml ha, cho cái dĩa này. Thì cái dĩa này nếu mà cái đường trũng của nó Diễm đo cái đường kính là 17cm.
Mình cho vào thì mình tráng đều như là mình mình đổ bánh cuốn bằng nồi hấp hơi vậy đó. Rồi mình đậy nắp lại. Và với cái liều lượng này á, thì Diễm hấp á, khoảng 2 phút hơn á, thì Diễm thấy cái bánh nó chín ngon. Mình kiểm tra cái bánh chín á, bằng cách là mình lấy Diễm lấy cái gì mỏng mỏng á, tức là cái này cái đồ phấy bột nè. Diễm đẩy lên, nếu mà mình thấy mình gỡ cái miếng bánh lên dễ dàng á, là cái bánh của mình nó chín. Còn nếu mà mình thấy nó nhão, mình không gỡ lên được thì mình tiếp tục mình đậy nắp mình hấp tiếp nha. Tại vì nếu mà chưa chín á, thì mình gỡ cái bánh ra không có được đâu. Sau đó mình tiếp tục mình cho cái dĩa vào và mình đổ tiếp. Thì những cái bánh đầu tiên có thể thời gian á, hấp nó sẽ lâu hơn tại cái dĩa nó chưa có nóng đó. Cái này Diễm có thêm một cái dĩa nữa thì Diễm cho một tí xíu dầu ăn vào á, Diễm trét lên cái dĩa để mình lấy bánh ra mình để lên cái bánh của mình nó không có bị dính. Bánh á, Diễm có lưu ý là mình sẽ lấy bánh ra liền nha, mình đừng có để cho bánh nguội, tại vì nếu mà bánh nguội á, thì mình lấy ra nó không có được, nó bị dính vào trong cái dĩa đó. Đó, mình cứ khựi những cái viền của cái bánh rồi mình dùng tay á, mình kéo nhẹ nhàng thì cái bánh nó tróc ra rất là ngon. Và mỏng nữa, còn nếu mà mình thích ăn cái kiểu dày như những cái bánh cuốn của người Hoa thì mình đổ nhiều bột thì thời gian hấp bánh nó sẽ lâu hơn. Đó, lấy ra thì mình cứ cho tôm vào ngay giữa và mình cuốn lại thôi. Để Diệp gỡ thêm một cái nữa. Đó, thì mình cứ lấy cái rìa bánh ra như vậy và mình dùng tay á, mình kéo nhẹ nhàng lên. Cái bột này á, mình làm bánh ướt hay là bánh cuốn Diễm thấy đều ngon, mà Diễm thấy bánh ướt nó ngon hơn. Tại vì á, nó có một cái độ dai mà nó cũng chắc hơn là bánh cuốn tí xíu ha. Bánh ướt á, thì mình cho hành tím phi vàng vào á, rồi mình xếp lại như vậy. Đó, mình nhìn miếng bánh nè. Thì như Diễm nói, nếu mà mình sử dụng mà bột gạo á, thì mình nên ăn liền mới ngon. Còn nếu mà mình sử dụng tinh bột gạo thì Diễm thấy mình để sang ngày bánh nó vẫn mềm. Tùy mình thích nha. Đó, nhìn cái miếng bánh nè, bóng mượt và làm rất là nhanh luôn, không phải cần mất nhiều thời gian. Nếu mà mình muốn thay đổi tí xíu thì mình ăn theo kiểu của người Hoa là mình sẽ cho nhân tôm hoặc nhân thịt xá xíu cũng ngon. Mình chan nước sốt lên nè, rồi mình cho thêm ngò nữa. Món này thì mình dùng ăn sáng hay ăn trưa hợp lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh cuốn hay là bánh ướt này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.